Vietnam to do foresighting studies, and also to provide a document that might be able to inform policies in the future. Trong quá trình làm việc thì chúng tôi cũng phối kết hợp với cả nhiều các cơ quan đối tác ở nước ngoài và trong khu vực. Cụ thể đối với nghiên cứu này thì chúng tôi phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam. Thì cái mục tiêu của cái nghiên cứu này không chỉ là đưa ra cái tầm nhìn, những cái dự báo, những cái nhìn trước về tương lai 20 năm nữa của nền kinh tế số Việt Nam, mà chúng tôi cũng muốn trong quá trình nghiên cứu thì chúng tôi có thể chia sẻ những kinh nghiệm của chúng tôi cũng như là nâng cao năng lực cho đối tác phía Việt Nam để các bạn có thể chủ động thực hiện những cái tầm nhìn chiến lược cho các cái ngành khác trong tương lai. So I'll just go through quickly our team who are made up of what is strategic foresight, what is horizon scanning, what is megatrend analysis and how we do it, and finally how we create scenarios for the future. And the whole point of this study is to imagine what the future digital economy for Vietnam will be in the year 2038. Sau khi mà giới thiệu về nhóm Data 61 thì tôi sẽ giới thiệu qua về phương pháp tầm nhìn chiến lược. Can you return back to the slide? Và sau đấy thì là sẽ giới thiệu về cái phương pháp quét ngang, phương pháp xác định các xu hướng chính cũng như là phương pháp xây dựng các cái kịch bản chính sách. Tất cả những cái bước này thì là mục tiêu là để đưa ra được một cái tầm nhìn về nền kinh tế số của Việt Nam trong vòng 2 năm nữa, cụ thể là vào năm 2038 thì cái nền kinh tế số Việt Nam, cái hình hài nó sẽ là như thế nào. So our National Science Agency is spread right across Australia. We aren't in one building, we aren't in one place, even in one city. We are in a number of locations. We primarily focused on agriculture and manufacturing applications of science. Now we are focusing on ICT, cybersecurity, artificial intelligence, blockchain applications, and partnering with other people around the world to develop products and services. Cái việc nghiên cứu hàn lâm của Úc thì là chúng tôi có rất là nhiều những cái trụ sở ở nhiều thành phố, nhiều tòa nhà khắp nước Úc với một khối lượng nhân viên rất là lớn. Trong lịch sử thì thế mạnh của chúng tôi là nghiên cứu về lĩnh vực nông nghiệp và ngành chế tạo. Trong những năm gần đây thì chúng tôi cũng có thế mạnh nhiều nghiên cứu về công nghệ thông tin và trí tuệ nhân tạo. So in the ICT area, or Data 61, and the 61 is Australia's telephone code. But in Data 61 we have over 1,000 employees, 400 students and PhD students, including from Vietnam. We have 31 government partners within Australia and around the world. We have 91 corporate partners. This is actually an old slide, so there are even more than that. But we develop patents, new technologies, and we use that to improve productivity. Cái nhóm Data 61 thì cái số 61 ấy là cái mã số điện thoại giống như là số 84 của Việt Nam mình ấy, là số 61 là mã số điện thoại của nước Úc. Thì cái nhóm Data 61 là thuộc viện CSIRO và chúng tôi là cái nhóm mà chuyên về công nghệ thông tin, về AI, về trí tuệ nhân tạo và về innovation, về sáng tạo. Thì hiện nay chúng tôi có khoảng 1.100 nhân viên trên khắp toàn nước Úc, có khoảng hơn 415 sinh viên, học sinh đang cộng tác với chúng tôi, bao gồm rất là nhiều học sinh, sinh viên người Việt Nam, và chúng tôi cũng cộng tác với rất là nhiều chính phủ, nhiều doanh nghiệp, nhiều trường đại học và nhiều những cái dự án về dữ liệu trên toàn thế giới. So just to illustrate the impact that we've had, it was CSIRO who developed Wi-Fi technology and have the patents for the Wi-Fi codes. Và có một điều đặc biệt đấy là CSIRO là cái tổ chức mà đã phát minh ra Wi-Fi và Wi-Fi bây giờ đang phổ biến trên toàn thế giới. So this is our team in strategic foresight. We're small, but we have expertise across a number of fields, including econometrics, journalism, communication, psychology, social science, and geography.
Cái nhóm mà Insight Team là nhóm phát triển chiến lược ấy, thì là một nhóm mà trực thuộc Data 61 thì chúng tôi chuyên về phương pháp tầm nhìn chiến lược. Thì trong nhóm của chúng tôi thì thành phần rất là đa dạng, có những nhà chuyên gia về kinh tế lượng, có những người làm về tâm lý học hoặc là xã hội học. Thì các cái thành viên của chúng tôi đến từ nhiều ngành, nhiều lĩnh vực rất là đa dạng và khác nhau. These are some of our reports on things like the future of tourism, the future of agriculture, the future of specific companies, the potential of blockchain in the Australian economy, and sunrise industries across the ASEAN region. Ở đây là một số những cái báo cáo nghiên cứu tiêu biểu của nhóm chúng tôi. Thì chúng tôi nhìn trước dự báo về tương lai của ngành nông nghiệp, của ngành du lịch, và chúng tôi cũng dự báo về tương lai của blockchain, hay là có những cái tư vấn cụ thể cho từng doanh nghiệp tư nhân. One of the projects which is generating a lot more interest these days is workforce transition. What's going to happen to people's jobs when robotics and artificial intelligence can do a lot of the work we currently do? Một trong những nghiên cứu mà khá nổi bật của chúng tôi đấy là về vai trò của tự động hóa, và tự động hóa liệu có tác động như nào đối với thị trường lao động, thì liệu có phải là nhiều việc làm sẽ bị mất đi do tác động của tự động hóa hay không? So what we're finding is that structured tasks like photograph developing are being replaced, but the number of photographers who see beauty and human interaction and human emotion are actually increasing the workforce. So it's not so much the jobs being replaced, but that we are doing different things. Theo cái nghiên cứu của chúng tôi thì trong tương lai những cái công việc mà mang tính chất giản đơn, lặp đi lặp lại, như là những cái công nhân mà làm việc trong các nhà máy in chẳng hạn, thì sẽ bị thay thế bởi máy móc tự động hóa. Nhưng mà những cái công việc mà yêu cầu những cái cảm xúc hoặc là những cái cảm nhận rất là con người, ví dụ như là nhiếp ảnh gia cần phải cảm nhận được cái đẹp chẳng hạn, thì số lượng của các nhiếp ảnh gia thì vẫn tăng lên, nhưng mà những cái công việc mang tính chất lặp đi lặp lại dần dần sẽ bị thay đổi, sẽ bị máy móc thay dần, và điều này sẽ tạo nên vấn đề trong thị trường lao động. So the first report that you have copies of explores how digital technologies will impact Vietnam, and it also look at in-depth case studies focused on Vietnam's manufacturing and agriculture sectors. So these are the sectors we believe are most at risk of automation and job displacement. However, that doesn't mean the jobs will go. It will mean that people will need new skills in those industries to remain employed. Về cái cụ thể là cái dự án này của Việt Nam thì chúng tôi sẽ tập trung vào thứ nhất là xác định các tác động của công nghệ số đối với nền kinh tế Việt Nam, và sau đấy chúng tôi cũng nghiên cứu hai cái ngành quan trọng, đấy là ngành nông nghiệp và ngành chế tạo. Thì hai cái ngành này theo chúng tôi là có nguy cơ là sẽ có sự thay đổi rất là lớn về lao động, bởi sự thay đổi, bởi sự thay thế của máy móc tự động hóa, khiến cho cái nhu cầu về lao động của những cái người mà có kỹ năng sẽ tăng lên, trong khi đấy những cái lao động giản đơn thì sẽ giảm xuống, nên là yêu cầu người lao động có những cái kỹ năng mới để có thể đáp ứng tốt và làm việc tốt trong cái bối cảnh mới. So we hope to identify policies and also sunrise industries for Vietnam. So sunrise industries are the new industries. They seem to be occurring mainly in urban areas like Ho Chi Minh City, Hanoi, but also how Vietnam can best capture the benefits of a new digital economy. Một cái mục tiêu thứ ba của cái nghiên cứu này đấy là chúng tôi đưa ra những cái kiến nghị chính sách cho chính phủ Việt Nam, cho các cái vùng khác nhau, từ những cái vùng mà đô thị hóa mạnh như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, hay là những cái vùng quê, và tác động của kinh tế số đến nhiều những cái tầng lớp người dân khác nhau. Thì cái khuyến nghị chính sách cũng là một trong những cái mục tiêu mà tôi hướng tới khi mà thực hiện cái dự án này. So there are pulsing centres across the world. The Europeans are very good at long-term planning. Singaporeans are very good at long-term planning. We in the Asia Pacific, outside Singapore, have not been so good at regional planning.
These are some of the centres around the world that do strategic foresight so that they can develop 20-year plans, not just 5-year plans. Cái phương pháp tầm nhìn chiến lược thì nó khác biệt với cái phương pháp dự báo mà khá là được dùng khá là nhiều ở Việt Nam. Thì cái phương pháp tầm nhìn chiến lược thì phát triển khá là mạnh ở châu Âu, bởi vì người châu Âu thường có cái tầm nhìn khá là dài hạn, và đất nước Singapore cũng rất là coi trọng cái tầm quan trọng của cái phương pháp tầm nhìn chiến lược này. Người Singapore thường là có những cái tầm nhìn tầm khoảng 20-30 năm nữa thì cái tương lai của đất nước hoặc tương lai của ngành sẽ như thế nào. Trên bản đồ đây là một số những cái trung tâm nghiên cứu về tầm nhìn chiến lược lớn ở trên thế giới. So what strategic foresight does is it's more than just numbers. You'll all be familiar with forecasting, which is using historical data to predict where numbers are going in the future. This is commonly used in economics, it's commonly used in infrastructure development, but it's not much good beyond 5 years. What we see is our predictions get more and more inaccurate to the point where they're worse for decision making rather than better. Tôi cũng xin được nói thêm về cái phương pháp tầm nhìn chiến lược là foresight. Thì ở Việt Nam thường hay nói đến forecast, có nghĩa là dự báo. Thì foresight và forecast thì hoàn toàn khác nhau. Cái forecast tức là dự báo ấy, thì thường là dựa trên những cái dữ liệu lịch sử và có được sử dụng nhiều trong các cái phương pháp kinh tế học, và nó thường chỉ nhìn được cái tương lai trong vòng 5 năm. Còn nếu mà sau 5 năm thì các cái phương pháp dự báo thường là không chính xác. Còn cái phương pháp tầm nhìn chiến lược thì nó là một cái phương pháp nó khác hẳn, nó là nhìn trước chứ không phải là dự báo. So this table really shows the benefits and disadvantages of forecasting versus foresight. Things like forecasting can't handle complexities or new industries. It relies purely on historical data. So we can't use it to say, measure the impact of Uber on the taxi industry because that was unprecedented. Cái bảng ở trên này thì so sánh hai cái phương pháp là phương pháp dự báo forecast và phương pháp tầm nhìn chiến lược là phương pháp foresight. Thì các phương pháp dự báo, phương pháp forecast thì thường là chỉ dựa trên những cái dữ liệu có từ trong quá khứ và không tính được đến sự xuất hiện của những cái ngành mới hoặc là có những cái bước đột biến, nên là chúng ta không thể dùng phương pháp forecast để có thể dự báo được cái sự phát triển của Uber hoặc là taxi, bởi vì là trong quá khứ không có những cái dữ liệu về sự phát triển của Uber hay là Grab. So when we do forecasting, the main difference is that we rely on trends and drivers, but also on assessing potential future technologies and their impact. So something like blockchain, for instance, hasn't had a long history, but we know it has great potential and will have great impact on a lot of registries, trust systems, government behaviour, that sort of thing. So what we do in our foresighting methodologies is that we do an initial horizon scan. So we look at what is coming, and then we try and group trends into political, legal, technological, social, environmental and economic trends. So we don't just look at the digital economy from the inside, we look at the digital economy from the outside, and we look at all the things like youth and location and demographics that might affect the digital economy growth in the future. Cái phương pháp tầm nhìn chiến lược ấy thì nó tổng quan hơn và nó toàn diện hơn là cái phương pháp dự báo. Thì trong phương pháp tầm nhìn chiến lược thì chúng tôi thường nghiên cứu các cái xu hướng, các cái trend và những cái tác nhân tác động đến sự phát triển của ngành là các driver. Và chúng tôi cũng nghiên cứu các cái công nghệ, các cái đổi mới sáng tạo, những cái mà có thể là không có dữ liệu trong lịch sử nhưng mà là có vai trò rất là quan trọng đối với sự phát triển của tương lai.
cái bước đầu tiên mà chúng tôi thực hiện trong cái phương pháp tầm nhìn chiến lược đấy là chúng tôi sử dụng phương pháp quét ngang để xác định được cái xu hướng chính trong các cái lĩnh vực như là chính trị, xã hội, kinh tế, môi trường, và sau đấy chúng tôi nhóm các cái xu hướng đấy lại với nhau. Cái phương pháp tầm nhìn chiến lược thì chúng tôi giống như là đi ra khỏi cái ngành đấy để có cái nhìn tổng quan hơn, cái nhìn từ bên ngoài vào chứ không chỉ là cái nhìn từ phía bên trong ngành. Thì nó sẽ tiểu tiết và nó sẽ không toàn diện được cái nhìn là một cách rất là tổng quan, nên là nó sẽ rộng hơn và nó sẽ bao quát hơn là cái phương pháp dự báo. So after we identify the trends, the drivers, the weak signals, potential of new technology, we can use those to group the trends into megatrends and to create scenarios and patterns of change. And then from there we can craft the scenarios and then people can make decisions. Trong cái phương pháp tầm nhìn chiến lược ấy, thì sau khi mà chúng tôi xác định được cái xu hướng và những cái tác nhân có ảnh hưởng đến cái sự phát triển tương lai của ngành, thì chúng tôi nhóm các cái xu hướng lại thành những cái xu hướng chính, tức là nhóm các trend thành các mega trend, và từ các cái mega trend này thì chúng tôi dự thảo nên các kịch bản có thể có trong tương lai. Và dựa trên những kịch bản này thì chúng tôi sẽ tư vấn cho các bên có liên quan như là chính phủ hoặc là các cái công ty hoặc là các tác nhân khác về những cái chính sách của họ để phù hợp cho những cái kịch bản khác nhau có thể xảy đến trong tương lai. So scenarios, when they're written well, can be incredibly powerful. An example is that MIT in America wrote a scenario last year about the future of transport. And in that scenario, they looked at transport as a service and said that petrol-based cars and vehicles only have 8 years on the market. And they described what life would be like when there are no petrol cars anymore. And even though a lot of people said 8 years is too fast, it stimulated a lot of investment in electric car infrastructure and it boosted the share price of electric car companies. Xin được lấy một ví dụ về cái phương pháp tầm nhìn chiến lược, đấy là Đại học MIT của Mỹ. Thì gần đây có làm một cái nghiên cứu tầm nhìn chiến lược về tương lai của ngành ô tô. Cụ thể là họ cho rằng là trong vòng 8 năm nữa thì những cái ô tô mà chạy bằng xăng dầu ấy thì sẽ biến mất, và thay vào đấy là những cái ô tô chạy bằng điện, và họ dự thảo những kịch bản là lúc đấy thì mọi thứ nó sẽ như thế nào. Và dựa vào những kịch bản này thì rất là nhiều những cái tác nhân đã thay đổi cái quyết định đầu tư của họ. Cụ thể là rất là nhiều công ty họ đã quyết định đầu tư nhiều hơn vào xe điện và dần dần giúp đầu tư khỏi những cái xe mà sử dụng xăng dầu. Thì đấy là cái vai trò của phương pháp tầm nhìn chiến lược tác động như thế nào đến các quyết định của các bên có liên quan. Okay, so again, we use a lot of trends inside and outside the industry or the organisation to assess the future. And then we look at the quality of the data in those trends, where it's come from, how reliable the data is, and we ensure that the trend is actually happening, so we do what we can to validate that trend. Trong cái phương pháp quét ngang thì chúng tôi đánh giá những cái xu hướng về chính trị, xã hội, văn hóa, kinh tế hoặc là công nghệ, và khi mà xác định ra các cái xu hướng thì chúng tôi cũng kiểm tra rất là cẩn thận cái chất lượng của cái dữ liệu, xem là nó có đáng tin cậy hay không trước khi mà tiến tới các cái bước tiếp theo trong nghiên cứu. So then we put trends and data on an uncertainty matrix. We look at what has the highest degrees of uncertainty and what has the highest degrees of impact, because they're the trends we want to concentrate on. So they're the orange squares in this matrix. They're often the trends which make up the axes on our scenarios. Và chúng tôi cũng đưa các cái xu hướng đấy vào cái ma trận về độ không chắc chắn như các chị nhìn thấy ở trên đây. Thì có một cái trục thì chúng tôi đánh giá về tác động của cái xu hướng đấy, còn có một cái trục trục hoành thì chúng tôi đánh giá về cái khả năng không chắc chắn hay là chắc chắn của cái xu hướng đó. Thì chúng tôi đưa các cái xu hướng vào cái ma trận như là các anh chị thấy ở trên màn hình.
We also look at counter trends, or things which don't make sense based on what we think might be logical. For instance, machines have been able to make excellent coffee for a very long time. They can control the coffee making process very well. However, people still prefer to go to a human to make their coffee, and baristas are highly sought after in most countries. So this is a counter trend. They can be replaced, but they're not being replaced. Khi mà chúng tôi nghiên cứu về các xu hướng ấy, thì chúng tôi cũng quan tâm đến các cái xu hướng ngược chiều. Các cái xu hướng ngược chiều là những cái xu hướng mà chúng ta nghĩ rằng là nếu mà theo tư duy logic ấy, thì nó phải theo chiều A, nhưng mà thực tế thì nó không theo cái chiều A đấy, mà nó lại theo một cái chiều B chẳng hạn. Lấy một cái ví dụ như là cái ngành cà phê ấy, thì chúng ta biết rằng là bây giờ cái máy pha cà phê thì chất lượng rất là tốt, và nó có thể pha được cà phê ngon gần như là con người pha. Và theo cái tư duy logic thì chúng ta nghĩ rằng là máy móc sẽ dần dần thay thế con người trong việc pha cà phê, nhưng mà trên thực tế thì không phải như vậy. Ở rất là nhiều nước thì người ta vẫn thích là uống cái cà phê do con người pha nhiều hơn, và người ta vẫn đến các cái quán cà phê để dùng cà phê nhiều hơn là dùng máy pha tại nhà. Thì đấy là một cái xu hướng ngược chiều. Cái tư duy logic nhiều khi chưa chắc đã là đúng, mà thực tế nó sẽ là không, nó sẽ là phi logic. So another counter trend is the rise in pet and other cafes. In that we think restaurants are there to serve food to customers, they're located outside the home, they're a paid service, and they're where people go to socialise. But that in a lot of cases is not the case. Sometimes restaurants are for dogs. Sometimes customers can bring their own food to some new restaurants, and a lot of restaurants are not for profit. So these counter trends make us challenge our assumptions about what will happen and try and work out the factors that are maintaining, say, human employment as opposed to automation. Khi mà xác định các cái xu hướng ấy, thì chúng tôi cũng cân nhắc lại các cái giả định. Ví dụ như có những cái giả định mà chúng ta cứ mặc định là nó đã là đúng. Ví dụ như là giả định về các cái nhà hàng chẳng hạn là nơi để phục vụ thức ăn cho con người, là nơi mà hoạt động kinh doanh để thu lợi nhuận, là nơi mọi người đến để có thể giao tiếp xã giao chẳng hạn. Nhưng mà trong cái xu thế mới và thay đổi như này thì lại xuất hiện nhiều cái hình thức kinh doanh mới. Ví dụ nhà hàng là không phải phục vụ con người mà là phục vụ chó mèo chẳng hạn, hoặc là mọi người tự mang đồ ăn đến, dạng là co-cooking space ấy, thì mọi người tự mang đồ ăn đến, tự nấu và tự chia sẻ với nhau, hoặc là có những nhà hàng phi lợi nhuận chẳng hạn. Thì đấy là chúng tôi rất là linh động và có thể là có những cái kiểm tra lại những cái giả định mặc định gần như là đúng để chúng ta có cách nhìn sáng tạo hơn về tương lai. So once we've worked out the trends, we've challenged our assumptions, we look at grouping those trends into the big trends, and we look at common dependent factors in the trends, and we try and work out how they might play out further into the future. Sau khi mà trong quá trình mà cân nhắc các cái xu hướng ấy, thì chúng tôi có kiểm tra lại các cái giả định, và chúng tôi cũng nhóm các cái xu hướng nhỏ lại thành những cái xu hướng lớn như các anh chị nhìn thấy ở trên màn hình, và từ những cái xu hướng này thì chúng tôi có thể xây dựng các cái kịch bản tương lai. So then we can get on to scenario planning. So what we do with scenario planning is we create two axes, and we often use our mega trends of greatest impact and greatest uncertainty on those scenario axes. So what we find is this a... So what we find on these scenarios is that on this axis it says task automation, and on this axis it's institutional change. So in this scenario, we have a very transformed future whereby robotics, AI, blockchain, other new technologies have taken over a lot of human jobs. But not only that, the institutions have changed. Maybe we won't have libraries anymore, maybe government will be done mainly by machines, maybe legal institutions will be reformed. So this is a highly transformed future. Down the bottom here we have a business as usual future where there's not much transformation. So task automation is low,
the replacement of people the replacement of human jobs by machines is low, and not only that, the institutions have stayed roughly the same. Từ các cái xu hướng chính thì chúng tôi xây dựng các cái kịch bản khác nhau có thể có trong tương lai. Ví dụ như là chúng tôi thường sử dụng hai cái trục, như các anh chị nhìn thấy ở đây là có cái trục thẳng đứng này là trục tung, thì thường là chúng tôi sử dụng cái yếu tố mà có tác động lớn để đưa vào cái trục tung này. Còn cái trục hoành là cái trục gang này thì chúng tôi thường dùng những cái yếu tố, những cái xu hướng mà có cái mức độ chắc chắn là có thể biến đổi rất là lớn. Thì khi mà kết hợp hai cái trục tung và trục hoành này lại với nhau thì chúng tôi sẽ có ra được như trên hình là có 4 kịch bản. Ví dụ như cái kịch bản màu xanh dương này thì là kịch bản mà chúng tôi cho rằng là cái mức độ tự động hóa cao và cái thay đổi về thể chế của chính phủ cũng là cao. Thì với sự kết hợp của hai cái yếu tố cùng cao này thì nó sẽ cho rằng cái kịch bản đấy là trong tương lai thì cái tự động hóa của Việt Nam sẽ rất là cao và nhiều việc làm sẽ bị thay thế bởi máy móc, blockchain hoặc là AI thì rất là phát triển. Hoặc là cái kịch bản màu tím này thì đấy là cái kịch bản mà cái mức độ tự động hóa rất là thấp và cái thay đổi về chế cũng rất là hạn chế, thì nó sẽ cho ra cái kịch bản là cái xã hội Việt Nam hoặc là cái xã hội sẽ hầu như là không thay đổi mấy. Lượng việc làm vẫn là duy trì như thế và các cái chính sách của chính phủ cũng khá là bảo thủ. Thì dựa trên cái việc đánh giá mức cao thấp hoặc là thay đổi thể chế nhiều hay là thay đổi thể chế cách hạn chế thì chúng tôi kết hợp hai cái trục này với nhau để xây dựng ra 4 cái kịch bản khác nhau. Thì đây là những cái kịch bản, cái hình dung về tương lai mà chúng tôi sử dụng những cái yếu tố này để có thể nhìn trước về tương lai. So we want to do this for the digital economy in Vietnam. We want to know really what these axes are. So in the digital economy of Vietnam, what is the axis that's going to create the greatest impact? And what is the axis that's going to create the greatest uncertainty? The axes we're playing with at the moment are growth of the ICT and digital sector. So that's the sector that creates local digital IP, local startups, local companies. And this axis might be the take-up of new technology across all industries. So in these axes, for instance, that would be highly transformed, a large ICT sector, as well as Industry 4.0 across a number of industries. This one would be a small ICT sector, low take-up of technologies. This one might be a Vietnam that has high degree of take-up, but all the product is imported, or you're using foreign platforms, you're not creating local ICT product here. And this one might be that you're creating a lot of ICT product, but it's all exported. So that's a potential setup for Vietnam's future digital economy. Thế thì trong quá trình nghiên cứu ấy, thì một trong những cái điều rất là quan trọng trong cái nghiên cứu cái trường hợp của Việt Nam ấy là chúng tôi phải xác định là cái trục tung này thì chúng tôi nên đưa xu thế này nào vào, và cái trục hoành này thì chúng tôi nên đưa xu thế này vào. Nên là chúng tôi rất là muốn tham vấn với anh chị. Hiện nay nhóm nghiên cứu đang làm việc thì chúng tôi dự định là cái trục tung này thì chúng tôi sẽ lấy cái yếu tố mà chúng tôi cho rằng là có tác động rất là lớn đến sự phát triển của tương lai nền kinh tế số Việt Nam, đấy là cái sự phát triển của ICT. Còn cái trục hoành này thì chúng tôi định sử dụng cái xu thế đấy là cái mức độ áp dụng sử dụng các cái dịch vụ ICT của Việt Nam như thế nào. Ví dụ như là những người dùng ấy họ có sử dụng nhiều những cái ứng dụng kinh tế số hay không. Thì khi mà kết nối trục tung với trục hoành lại với nhau chúng tôi sẽ cho ra 4 kịch bản. Cái kịch bản trên cùng này là cái kịch bản mà là nền kinh tế số của cái sự phát triển của ICT Việt Nam rất là cao, và người Việt Nam cũng sử dụng rất là nhiều cái ứng dụng ICT, thì nó sẽ cho một cái tương lai khá là tươi sáng, đấy là cái nền kinh tế số Việt Nam rất là phát triển. Còn đối với kịch bản số 1 này là cái kịch bản mà ICT, ngành ICT rất là phát triển, nhưng mà cái mức độ áp dụng
tức là người dân họ không sử dụng các dịch vụ đấy mấy, thì lúc đấy người Việt Nam sẽ trở thành cái nơi mà xuất khẩu các cái công nghệ số ra nước ngoài. Còn cái kịch bản này thì sẽ là cái kịch bản mà xin lỗi, đấy là kịch bản 4 á. Còn cái kịch bản số 1 này là kịch bản mà kịch bản số 1 này là kịch bản số 4 này là kịch bản mà ICT của Việt Nam thì hầu như không phát triển mấy, trong khi người dùng thì lại dùng rất là nhiều. Thế nên là Việt Nam sẽ trở thành cái nơi nhập khẩu các cái công nghệ số, các cái ứng dụng của nước ngoài. Chúng ta chỉ là người tiêu dùng thôi chứ không phải là người sản xuất. Còn cái kịch bản số 3 này là kịch bản gọi là hedge state, tức là người Việt Nam cũng không sử dụng các cái ứng dụng mấy, và cái ngành kinh tế số của Việt Nam, ICT Việt Nam không phát triển mấy, thì là Việt Nam sẽ sử dụng sẽ ở cái mô hình rất là cũ, đấy là hầu như không có sự phát triển mấy về công nghệ số. Thì đấy là những cái dự định của nhóm nghiên cứu sẽ sử dụng hai cái trục tung và trục hoành là như thế. Thì chúng tôi cũng rất là muốn là nhận được ý kiến đóng góp của anh chị về 4 cái kịch bản này trong cái phần tiếp theo của cái hội thảo này. I'll round this up soon, but basically in each of those scenarios we write a story for the entire economy, including some metrics on things like percentage of the GDP that the ICT industry would create or contribute to. We'd have a metric on adoption, and we'd also write a street level view. So that would be, what would life be like in a society where those technologies are adopted or the ICT industry is strong. Và trong cái phần mô tả của chúng tôi cũng có những cái mô tả định lượng và những cái mô tả định tính. Ví dụ như là với những kịch bản này thì GDP Việt Nam có thể là sẽ tăng bao nhiêu % chẳng hạn. Thì chúng tôi sẽ sử dụng mô hình kinh tế để có những cái mô tả định lượng. Ngoài ra thì cũng có những cái mô tả định tính, ví dụ như là về xã hội, về cuộc sống hàng ngày của người dân sẽ như thế nào, tương ứng với 4 kịch bản khác nhau. We definitely look at all the risks and opportunities in each of those scenarios. So in the most transformed scenario, one of the greatest risks might be cyber security or cyber hacking. In the least transformed scenario, one of the greatest risks is that Vietnam just becomes uncompetitive compared to other nations. Và trong các cái 4 kịch bản đấy thì chúng tôi cũng phân tích những cái cơ hội cũng như là những cái thách thức, và cũng như là so sánh Việt Nam với cả các nước khác trong cái quá trình phát triển, thì để từ đấy có thể có những cái nhìn về chính sách hoặc là những cái chuẩn bị trước cho những cái kịch bản tương lai khác nhau. Okay, so I really want to hear from you, so I'll just round this up. Basically, after the scenarios are written, we hope that the Vietnamese government will use them, and not just the government, but organisations and businesses, to stress test their strategies. So these are futures which can occur, and they're plausible to occur, but if they do occur, how will your plans at the moment hold up? And really they're a resilience test, and they're a motivator. So when these go to government, they'll say things like, are our education and training courses keeping up with demand for what will be the ICT industry of the future? And they can plan around that. Một khi mà chúng tôi hoàn thành cái nghiên cứu của mình ấy, thì chúng tôi sẽ đưa cái kết quả đấy để tham vấn với chính phủ cũng như là các tổ chức, các cái doanh nghiệp ở Việt Nam. Dựa trên những kịch bản có thể có trong tương lai thì chúng tôi hy vọng là chính phủ Việt Nam cũng như là các cái doanh nghiệp tư nhân nữa sẽ có những cái chuẩn bị sẵn, những cái chính sách thích ứng của họ. Ví dụ nếu mà kịch bản 1 xảy ra thì chính sách của các doanh nghiệp sẽ là gì, họ chuẩn bị sẵn trước. Chính sách của chính phủ là gì, hoặc kịch bản 2, kịch bản 3, kịch bản 4 xảy ra thì chúng ta có những cái chuẩn bị sẵn về chính sách, để khi đó thực sự xảy ra thì mình không bị choáng ngợp và không bị động, mà đã có sẵn cái sự chuẩn bị cho những kịch bản có thể xảy ra trong tương lai. So just before I round up and leave you to talk about some of the issues with that methodology, I guess the 4 big questions for you and for this forum today are things like, what axes do you think should be on our scenarios? What are the main drivers of
the development of the digital economy in Vietnam. What will the broad environment look like in each of those scenarios? What are the major risks and threats? And how would you incorporate these scenarios in future decision making? So we are experts in methodology. You are experts in the digital economy in Vietnam. So I'm really looking forward to hearing your discussion and your comments. Thank you. Rất là cảm ơn các anh chị. Thì tôi vừa trình bày qua về cái phương pháp nghiên cứu mà chúng tôi thực hiện trong cái nghiên cứu này. Thì chúng tôi